Dạ bạn thân mến, đây mình xin giới thiệu một cái loại mấy cái cỏ khác nữa nè các bạn. Đây là mấy cái cỏ mà của thằng hai thì mà bình trên trên nha. Bình trên trên ở đây này, nó ráp ngược nha các bạn. Đây là cái đầu của tông nha, nhưng mà nó ráp ngược cái này. Đấy, nó ráp ngược này nha. Ráp ngược cái bình xăng cái này đây này. Đây các bạn. Đó. Nằm vị trí vậy nha. Đây mình xăng này. Đấy, mình xăng cái này mà nha. Mình tháo ra. Cái đầu cái tông cái này mình chống dưới đây. Thấy không? Bây giờ mình tháo nha. Mình tháo các bạn xem. Loại này nó khó cái canh lửa hơn nha. Nên buộc mình phải làm dấu như mình nhờ vị trí các bạn nha. Đây. Mình xin mở cho tôi trình tự cho các bạn xem. Để mà các bạn quan sát cho kỹ lưỡng nha. Chưa có điều kiện quay tốt lắm nhưng mà mình cố mình giảm nhiều đây là cỏ khác nữa, đó là loại hai thì mà động cơ lớn mình trên bộ xăng ở đây này, bộ xăng ở đây này, rất là nhiệt. Đấy. Nó bằng cái bê tông nha, nó bằng bê tông, nó rút qua đây, đây rút qua đây. Đây. Rất là nhiệt ha. Cái loại đây là nó nhiệt, nó có nhiều cái vấn đề mà nhiệt ngã. Ở đây nó cũng hư rồi, nó bế tắc quát rồi, nó bế tắc quát này các bạn. Đây, bế cái phần nhiệt này, cái phần mà nó cài chỗ ủ trục đây, ủ trục đây, ủ trục đây, đó, nó ráp vào đấy mà nó bế mất cái phần này, bế cái phần mà cho nên là chối ngại có người giật nha. Rồi mình mở tiếp cho các bạn xem, mở tiếp cho các bạn xem nha. Để chỗ vị trí này mình cố gắng mở mình xem. Rồi. Rất là nhẹ nha. Rất là nghiệp. Rồi đây là đặc biệt nó này. Nó khó nhất là đặc biệt nó là gì? Cái IC đây. IC nó bị đứt đây. IC nó bị đứt mất cái đầu đó này. Đấy, cái đầu của ri đó này. Đấy, đầu của ri cái này. Đứt mất nha. Đây. Đấy. Cái IC đây rất là nghiệp. Đấy. Cái dòng nó bắt chước Nhật Bản mà nó nằm ở trên cái đít, nằm trong cái đít chứ nó không có nằm ở trong cái phần này, nó không có nằm trong cái phần lốc này. Rất là khó. Tình làm buổi làm canh đấy các bạn xem, các bạn để ý nha. Nói chung là các bạn phải dùng cái bút nha, mình có bút xóa để làm dấu thì không cần biết nha. Cái bút xóa làm dấu này. Đây, bạn xem để ý làm dấu chỗ nào ấy thì cái dùng phải bắt cho nó nha. Đây. Xây dịch ít nha, cho nhiều là nó mất lửa nha. Với lại cái 500 của nó đặc biệt cái đặc thù của 500 của nó là nó có rất là cái vô lên của nó rất là nhiều 500 này. Bạn xem này. 1 2 3 4 5 6 7 cái 500 không? Nó có 7 500 rất là nghiệt ngã. Đây là mình giới thiệu cơ bản công tác như vậy. Cái gì nó cũng khác hết nha, cái gì đối với bộ xăng này nó cũng khác hết. Cái chân xăng của nó này, nhưng mà nó không có thể ráp cái chân xăng này vào được không? Đúng không? Lưu ý nó là phao chân rời này, phao còn vo luôn. Thấy không? Cho nó mỗi cái ấy nó mỗi khác, đủ ghi rồi thì nó giống nhau hết, mà đặc thù cơ bản, đặc thù nào cơ bản mình giới thiệu hết rồi. Chào bạn, hẹn gặp lại video sau tiếp tục mình chỉ nhiều hơn nữa.